Xin chào mừng khán giả của Vietcetera đến với chương trình podcast Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt lần đầu tiên được phát sóng. Và ngày hôm nay trong chương trình đầu tiên này chúng tôi rất vinh hạnh được đón chào một vị khách mời đặc biệt là co-founder và CEO của Brunei The Sleep Company, Đặng Thùy Trang. Xin chào Trang. Xin chào chị. Chắc là xin phép được hỏi Trang một chút giới thiệu về bản thân mình để cho khán giả biết thêm về Trang nhiều hơn, tốt được không? Xin chào khán giả của Vietcetera. Mình là Đặng Thùy Trang và hiện tại mình là CEO của công ty Brunei The Sleep Company, một công ty chuyên về giấc ngủ và những sản phẩm cho giấc ngủ tại Việt Nam. Gần đây mình thấy có một số bài báo viết về Trang khá là nhiều và có đặt cho Trang một title là Hot Girl trong ngành về giấc ngủ, đúng không? Thì không biết là Trang có cảm nhận như thế nào về title này? Thật ra thì em cảm thấy là rất là vinh hạnh là thật ra được các báo chí quan tâm. Em nghĩ thật ra là năm nay vào đúng là năm ngoái rồi, là năm 2020, một năm Covid, khi mà có pandemic, có những cái pandemic toàn cầu như vậy thì cái lĩnh vực sức khỏe cũng như là những vực về mặt những sản phẩm chăm sóc gia đình và sức khỏe càng được quan tâm hơn. Thì chính vì thế nên là vào cuối năm 2020 thì cũng cái đợt dịp Tết nên là Brunei cũng được ưu ái, cũng có được nhiều sự quan tâm từ các báo đài về năm 2020 vừa qua. Tuy nhiên một điều thì đúng là cái title Hot Girl là cái title mà em không có muốn có, vì em nghĩ là như kiểu nó hơi thế nào nhỉ, mình cũng chưa có đủ đẹp ấy. Mình chưa có đủ đẹp để mà được cái title đấy. Và nếu mà so với cả các bạn gọi là hot girl ở Việt Nam thì không có nowhere close to that. Nên là em nghĩ là như kiểu em sẽ không có dám để nhận được cái title này là thứ nhất. Phần thứ hai thì thật ra với chỉ là một CEO nữ thôi thì em nghĩ là nên được công nhận là một CEO hoặc là giám đốc lãnh đạo nữ thay vì là hot girl như báo chí vẫn đặt. Một người bình thường, đúng không? Thì chúng ta dành 1/3 cuộc đời của mình ở trong phòng ngủ, trên giường. Thì không biết là Trang có một cái bí mật gì đó, hay có một cái sự hiểu nhầm gì đó, hay một kiến thức gì đó mà mọi người không biết đối với cái việc ngủ và việc dành thời gian trên cái nệm của mình như thế nào cho hiệu quả, cho giấc ngủ ngon không? Em nghĩ là như kiểu là về mặt những cái sự hiểu lầm ấy, thì khi mà bắt đầu đi vào cái lĩnh vực giấc ngủ ở Việt Nam này thì em thấy là người Việt Nam vẫn còn rất là ít quan tâm đến cái phần sức khỏe mà nhất là về phần giấc ngủ. Nếu mà mình thử nghĩ là như kiểu cách đây khoảng 10 năm thôi thì là chưa có một ai ở Việt Nam gọi là đi có một cái lối sống tích cực như kiểu là đi chạy hoặc là đi bơi hoặc là đạp xe. Nhưng mà sau khoảng độ 7-8 năm trở lại đây, mà nhất là nói thật ra là khoảng 3-4 năm thôi trở lại đây, thì mình sẽ thấy là rất là nhiều các giải chạy, rất là nhiều những giải như là Ironman, bơi đạp chạy, thì mọi người cái xu hướng để vận động thể thao, chăm lo cho sức khỏe thì nó mới bắt đầu dần có lên. Trang nghĩ điều gì tạo ra cái sự thay đổi đó? Thật ra một phần thì em nghĩ là cái xu hướng tự nhiên thôi, khi mà cái công việc và cái như là cái tốc độ của cuộc sống nó càng ngày nó càng tăng, nó càng ngày càng nhanh, và mình foresee được, mình thấy được là thật ra nó cũng sẽ không có giảm đi. Vậy thì mọi người phải tìm, thay vì cách là gọi là work-life balance ấy, thì em nói thật ra em nghĩ là bây giờ khi mà làm entrepreneur ấy, thì em không nghĩ là nó có một cái gọi là work-life balance đâu. Mình either muốn work hoặc là muốn life thôi. Nhưng bởi vì chính cái điều đấy nên thật ra mọi người sẽ phải hướng đến cái việc làm sao có thể tối ưu được cái thời gian ít ỏi để cho việc chăm sóc sức khỏe, cũng như là có một cái như là cuộc sống tích cực hơn, có những cái phần khác ngoài công việc. Thì mọi người đang tìm đến cái hướng là không phải là giảm cái công việc đi, mà thật ra là tối ưu được cái thời gian còn lại khi mà không làm việc, thì làm sao để có thể spend nó được một cách tốt nhất. Vậy thì cái lời khuyên mà Trang dành cho mọi người khi mà mọi người nghĩ tới việc tối ưu giấc ngủ của mình là gì? Thì khi mà mọi người thật ra cái phần mà về việc quan tâm đến sức khỏe và về giấc ngủ ấy, thì nó vẫn còn khá là mới trên thế giới chứ không phải chỉ mỗi ở Việt Nam. Về mặt science, về mặt những cái khoa học, những nghiên cứu về giấc ngủ nó vẫn còn đang được phát triển, chứ chưa có một cái dạng như là cái fact, chưa có được nhiều những cái kết luận về mặt khoa học cho cái giấc ngủ. Thì em nghĩ là để mà bây giờ ấy, cái suy nghĩ là
work until giống như là you sleep when you die ấy. Đó, nó một cái câu nói rất là nổi tiếng, kiểu dạng như là vào những thập niên 70 80 khi mà bắt đầu là cái industrialism, cái ngành công nghiệp nó bắt đầu nở rộ ấy, thì là em thấy nó còn bây giờ mọi người cũng đều nhận ra thật ra cái đấy nó không, mình không có follow, mình không có theo được cái nhịp sống như thế nữa. Thì để mà tối ưu được cái phần giấc ngủ thì một cái điều cần thiết là mình phải hiểu được bản thân mình, hiểu được cái cơ thể của mình nó cần cái gì, hiểu lúc nào và mình cần để tạo ra được cái môi trường ngủ như thế nào để mà tối ưu được nhất cho cái sự nâng đỡ này và êm ái. Thì như vậy thì mình sẽ có một cái giấc ngủ tốt hơn và để có một cái gọi như là kickstart cho một cái ngày mới nó tốt hơn và hoàn thành được công việc tốt và nhiều hơn. Đấy. Điều gì khiến cho Trang quyết định khởi nghiệp trong lĩnh vực này mà không phải một lĩnh vực khác? Thật ra thì kiểu cái để mà khi mà bắt đầu với cả Rune9 ấy và cái ngành công nghiệp giấc ngủ ấy thì em nghĩ nó là một cái cơ duyên đấy. Nó thực sự là một cái cơ duyên, vì nếu mà em không có bị chấn thương đĩa đệm để mà đi tìm một cái sản phẩm như là sản phẩm nệm ấy thì em không nghĩ là em sẽ đi làm sẽ làm khởi nghiệp ở trong cái lĩnh vực này đâu. Ở tuổi 25 khi mà lúc mà em bắt đầu nghĩ tới về cái công việc ở Rune9 để làm sáng lập ra công ty Rune9 ấy, thì thật ra lúc đấy em cũng quá trẻ, chưa bao giờ phải đi mua nệm cả. Đấy, mình bản thân mình là một người dùng thì mình đấy là mình đúng thật là đó là first time buyer, là người lần đầu tiên mua sản phẩm, mua nệm. Thì đến khi mà mình lần đầu tiên mình đi mua ấy thì bây giờ vì mình cái thế hệ của mình rồi, các bạn mình cũng trước khi mình mua cái gì mình đều tìm hiểu trước. Mình không có dựa trên vào cái tên của thương hiệu. Tức là mình không có chỉ mỗi là cái thương hiệu này nó nổi tiếng nên là mình sẽ, người khác vào mình mua thì mình sẽ mua. Thật ra là bất kể là mình có những cái gọi là feedback gì, những lời khuyên gì từ bạn bè hay người thân, thì bản thân mình cũng sẽ luôn gọi là verify, mình sẽ luôn kiểm tra lại cái thông tin đấy. Mình sẽ phải tự xem cho bản thân mình là cái sản phẩm đấy, thương hiệu đấy nó có phù hợp với mình không. Thì lúc đó thì kiểu dạng như thì em nghĩ là đấy là một cái tức là một cái xu hướng, tức là từ phía người trẻ. Thì khi mà mình đi tìm hiểu sản phẩm và lúc đấy là một người tiêu dùng đi, thì em cảm thấy là cái thông tin về sản phẩm như nệm và bản thân là một cái về mặt quy mô hơn là những cái thông tin về sức khỏe, về giấc ngủ bằng tiếng Việt mà cho người Việt Nam là còn rất là hạn chế và cực kỳ ít. Thế nên là em cảm thấy đó là hẳn là một cái vấn đề rất là lớn. Tại vì khi mà mình tìm hiểu những cái thông tin mà nó còn ít như vậy, và thì mình chấp nhận là mình sẽ đi ra đến tận cửa hàng, mình ra đến offline, mình bỏ công ra, mình ra đến tận cửa hàng. Thì khi mà ra đến tận cửa hàng thì mình thấy là đa số các cửa hàng vào năm đấy là năm 2017, 18 thì thật ra vẫn là các đại lý là nhỏ lẻ, cũng như là bây giờ thôi. Thì em cảm thấy là như kiểu những cái đại lý nhỏ lẻ đấy thì mình thấy là những cái chỗ đấy thì chỉ có cùng lắm là 1 đến 2 chiếc nệm được trải ra, còn lại đa phần thì thật ra nệm nó được trồng như trồng sách ấy và ở trong bọc. Thì với một cái sản phẩm thứ nhất là vừa đắt tiền đấy, vừa là ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe. Mình sử dụng cái sản phẩm đấy 7-8 tiếng một ngày khá là nhiều. Thật ra em nghĩ nó chỉ sau điện thoại thôi. Đấy. Cái này để tranh luận xem cái nào nhiều hơn. Thì mình dùng điện thoại chắc chắn là nhiều hơn rồi, nhưng mà đấy thì mình thấy là nó là một cái sản phẩm khá là quan trọng trong cuộc sống ấy. Đúng rồi. Một cái sản phẩm vô cùng quan trọng, nhưng mà thực ra là nó không có được lên tiếng lắm, đúng không? Không được nhiều người để ý tới lắm. Thế nên là cái mình không có được trải nghiệm, và em thấy là cái việc mà đối với cả một sản phẩm như là nệm, sản phẩm nó trực tiếp ảnh hưởng đến sức khỏe và với giá thành nó đắt như vậy và dùng trong nhiều năm như vậy thì cái sự trải nghiệm thực tế nó cần thiết. Và khi mà em đi những cái cửa hàng truyền thống như thế, hoặc là lên mạng để tìm thông tin, nó cũng không có, nên mình cảm thấy là đây là một cái vừa là một cái oh my god, đúng rồi, vừa là một cái kiểu thử thách và vừa là một cái cơ hội nữa. Đấy. Và bởi vì lý do đó nên Trang đã bắt đầu nhìn thấy cơ hội đó, và Trang đã nắm lấy cơ hội đó và Trang đã bắt đầu công ty của mình. Tại sao Trang gọi là Sleep Company mà không phải là một công ty về nệm? Tại vì thế này, tại vì lúc khi mà bắt đầu, đúng là chính xác bắt đầu từ cái việc là như kiểu đi tìm sản phẩm nệm. Nhưng mà nếu mà để hiểu sâu xa hơn thì cái vấn đề mà em gặp phải là em không ngủ được. Đó,
Và nệm nó là một cái sản phẩm thì nó là sản phẩm to. Vấn đề này thực ra chị cũng gặp. Yeah. Thì em tại vì em cảm thấy là thật ra cái sản phẩm nệm ấy, nhưng mình như em nói là một khi mình đã có vấn đề rồi mà mình muốn tìm ra được cái sản phẩm thì cái thế hệ millennial như mình ấy là mình sẽ dig down rất là đi, đúng là như kiểu go into rabbit hole ấy, và đi tìm mọi thứ có thể tìm tất cả và nó liên quan, tất cả mọi thứ liên quan ấy. Để sau đó là mình sẽ tìm hiểu là thật ra cái vấn đề của mình là giấc ngủ, và nệm nó chỉ là một trong những cái đấy thôi. Và nếu mà mình nghĩ mình nghĩ xem thì thật ra là có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng đến giấc ngủ. Và những cái sản phẩm gọi là physical product ấy, nó chỉ giúp mình coi như là tối ưu được cái giấc ngủ thôi, chứ nó không thể nào mà chắc chắn là mình sẽ ngủ ngon được. Nó không phải giải pháp toàn phần, đúng không? Đúng rồi, tại vì thật ra là về mặt giấc ngủ mình sẽ ảnh hưởng về mặt psychology này, rồi xong rồi cơ thể này. Ví dụ như chẳng hạn nói xôn xa gì đâu, bây giờ mình như kiểu nếu mà chị có nuôi một con pet, mèo hay chó ở nhà, sao tự nhiên bình thường nó vẫn bình thường, đến tối tự nhiên đến tối hôm đấy chị đi về nhà tự nhiên nó không ăn, nó bỏ ăn, thế chị cũng đi ngủ, chị cũng lo lắng chị không ngủ được, đúng không? Thì cái đấy thì chính vì thế nên là nó là một cái về vấn đề về giấc ngủ, nó là một vấn đề rất là nhạy cảm, rất là delicate, và vẫn còn đang được khoa học vẫn đang được nghiên cứu rất là nhiều, chuyên sâu, và chưa có đưa được đến một cái đích đến cho cái giải pháp về mặt giấc ngủ. Thì thế nên là chính vì thế nên thật ra là em nghĩ là như kiểu đây là một cái area, một cái mà có cái cơ hội để phát triển rất là lớn. Đấy. Thì chính vì thế nên là đây nó trở nên thành là một cái kiểu passion của em, một cái niềm đam mê để tìm hiểu, vì nó liên tục là update, liên tục là có nhiều cái mới. Nghe Trang nói thì thực ra chị cũng cảm thấy đam mê. Bởi vì sao? Bởi vì là thực ra chị cũng là một người rất là khó ngủ, và để tìm được một cái nệm mà hợp cho mình đến thời điểm này 30 tuổi rồi vẫn chưa tìm được cái nệm nào thực sự 100% hợp với mình. Có thể là mãi mãi chắc mà tìm được cái nệm nào hợp với mình cả. Giống như Trang nói, nó chỉ là sản phẩm physical thôi, đúng không? Nó còn những yếu tố khác nữa. Em nghĩ là chị nên thử nệm hôm nay. Chắc chắn. Sau buổi hôm nay chắc chắn nhá, hứa. Thế trong cái portfolio sản phẩm của Trang bây giờ, ngoài nệm ra thì có những sản phẩm nào khác nữa? Hiện tại thì Runine thì bắt đầu với cả một sản phẩm là nệm Runine Original, và hiện tại thì Runine bây giờ có về mặt sản phẩm nệm thì Runine có 2 dòng nệm. Mới gần đây nhất thì là ngay trước năm mới 2-3 ngày thôi thì Runine ra một dòng sản phẩm là Topper. Topper của Runine cũng làm bằng 100% chất liệu foam, là cái chất liệu chủ lực của Runine đấy. Thì cái Topper là cái sản phẩm mà mình có thể sử dụng cho để mà có thể rải xuống sàn, hoặc là trải khi mà mình mình có khách đến nhà đấy, hoặc là cái sản phẩm đấy mình có thể để lên trên những cái chiếc nệm. Ví dụ như có những nhà bây giờ mình đã lỡ mua nệm rồi, mình cũng không thể cho ai, mình cũng không thể bỏ đi đâu, nhưng mà cái nệm đấy nó có thể nó chưa có phù hợp về mặt độ êm ái, hoặc là kiểu nâng đỡ, nó quá cứng chẳng hạn hay đấy, thì mình có thể mua sản phẩm như là Runine Foam Topper mới của Runine để mà có thể trải lên và có thể có được một cái sự êm ái của Runine trên cái chiếc nệm hiện tại của mình. Ngoài ra thì Runine có sản phẩm là gối ngủ và gối ôm, cộng thêm là những cái dòng bedding nữa. Thì tới giờ chắc là Runine có được khoảng chỉ tầm 8 sản phẩm. Vâng, 8 sản phẩm. Nó cũng là một cái con số khá là khiêm tốn. Không, thực ra con số cũng khá là ấn tượng từ góc nhìn của một người bên ngoài. Tuy nhiên thì đến năm 2021 thì Runine cũng mong là sẽ có thể roll out được nhiều, có thể giới thiệu được nhiều sản phẩm hơn. Yeah. Vậy Trang có nghĩ tới đây là một cái hệ sinh thái về giấc ngủ từ những sản phẩm physical và sau này có cả những sản phẩm non physical, tức là nó không có hình thể nhưng mà nó vẫn tác động với giấc ngủ không? Trang có bao giờ nghĩ tới việc đó không? Đó chính xác là tại sao Runine lại là công ty giấc ngủ chứ không phải công ty nệm. Đó, tại vì là cái vấn đề mà Runine mong muốn để giải quyết đó là làm sao để tối ưu được cái chất lượng giấc ngủ cho người tiêu dùng, chứ không phải chỉ mỗi là mình là công ty bán nệm mà mình sẽ có 10 hay là 20, 50 loại nệm khác nhau. Thì nó không giải quyết được cái vấn đề cốt lõi. Theo em là thế. Chính vì thế nên là Runine là công ty giấc ngủ, và Runine sẵn sàng tìm tất cả những cái giải pháp. Nó có thể là physical, có thể là non physical, nó có thể là beverage, đó, có thể là đồ uống, hay là đó, để mà có thể tất cả những cái thứ mà có thể proven là có thể giúp được người tiêu dùng có cái giấc ngủ tốt hơn. Đó, vì như em nói là cái vấn đề về giấc ngủ nó khá là cá nhân, mỗi người nó có một cái
cách có những cái vấn đề riêng về mặt giấc ngủ, nên chính vì thế là em nghĩ cái việc là có những cái sản phẩm khác biệt, khác nhau để cho có thể cater được, có thể phục vụ cho những cái nhu cầu đấy. Nếu vậy thì tầm nhìn của Trang cho Runai trong vòng 5 năm nữa, 10 năm nữa thì Runai sẽ trở thành một công ty như thế nào? Thì thật ra lúc nãy chị cũng đã vừa mới nói qua rồi đấy, là Runai mong muốn là trở thành tạo nên được một cái hệ sinh thái về giấc ngủ. Và nếu mà như mình nghĩ thì thật ra như em nói là giấc ngủ cũng có rất là nhiều cái khía cạnh khác nhau, rất là nhiều vấn đề. Và ngoài ra thì không phải chỉ mỗi về mặt vấn đề nữa, mà còn về mặt địa lý. Giấc ngủ nó có thể là chị có thể ngủ ở nhà, chị có thể ngủ ở trên đường, chị có thể ngủ ở văn phòng, destination, ở văn phòng. Đấy, chính xác. Thật ra giấc ngủ là một cái nhu cầu thật sự là thiết yếu, và nó có thể happen, và nó nên happen ở tất cả mọi nơi đó, khi mà mình cần. Thế chính vì thế nên là Runai rất mong muốn để tạo được một cái hệ sinh thái và có thể promote được, tức là cái well-being của cái việc có một cái giấc ngủ tốt. Và bây giờ thì chị muốn hỏi Trang một câu hỏi mà do CEO của Vietcetera là Hảo Trần có gửi tới Trang. Đó là Hảo muốn biết là cái mô hình kinh doanh omnichannel nó có tác động như thế nào đối với chiến lược kinh doanh của Trang, và theo Trang thì kênh nào là kênh mà mang lại cái nguồn doanh số chủ đạo cho cái chiến lược này? Dạ. Từ lúc mà Runai mà bắt đầu từ những ngày đầu tiên ấy, thì là Runai định vị luôn là công ty một công ty mà sẽ chạy trên nền tảng omnichannel, tức là nhiều kênh, đa kênh khác nhau. Tuy nhiên là khi mà mình nói đến cái việc đa kênh ấy, thì tìm được một cái kênh chính để mà mình dồn lực chính đầu tư vào cái đấy thì nó là cái điều quan trọng. Thì đối với cả Runai đó là kênh online, đó kênh bán trực tiếp. Tại vì Runai chạy theo mô hình là direct to consumer, tức là từ sản xuất đến tận tay người tiêu dùng. Thì chính vì thế nên là cái kênh online khi mà để mà giới thiệu, để mà educate cho khách hàng về cái chất liệu foam, cũng là một cái chất liệu khá là mới trong thị trường nệm hay là thị trường giấc ngủ ở Việt Nam, và cộng thêm là để giới thiệu được đến sản phẩm của Runai trực tiếp cho người dùng ấy, cái cách tốt nhất đó là qua kênh online. Thì đó cũng vẫn là cái kênh chính của Runai. Tuy nhiên thì đến năm 2020, cái điều mà mình phải nhận ra được là như kiểu thị trường ở Việt Nam nó vẫn còn đang là một thị trường developing, đang thị trường phát triển. Thì cái kênh offline, tức là cửa hàng hay là những nơi trưng bày thực tế, thì nó vẫn là một cái kênh chính đối với cả ngành tiêu dùng ở Việt Nam. Mặc dù là nó có cái xu hướng giảm đi, tuy nhiên thì không thể phủ nhận đó là vẫn là một trong những cái kênh chính. Thì chính vì thế nên là năm 2020 thì Runai cũng tìm, thứ nhất là mở 2 cửa hàng của Runai tại Hà Nội và Hồ Chí Minh, showroom thử nghiệm, showroom trải nghiệm của Runai, đồng thời là hợp tác với cả những bên đối tác trưng bày. Thì Runai hiện tại đã có ở các tỉnh thành như là Nha Trang và Đà Nẵng, và những tỉnh thành khác. Thì với bây giờ hiện tại là số lượng showroom trưng bày của Runai là lên tới 12 showroom trưng bày chỉ trong vòng 3 năm. Dạ, và chủ yếu là năm 2020. Vâng, chủ yếu là năm 2020. Thì đấy cũng là một cái mà Runai muốn xây dựng. Thì cái mô hình của Runai thì là online to offline to online. Tức là bây giờ mọi người mình cũng thấy là như kiểu ở cái thời đại hiện tại, khi mà digital lên ngôi ấy, thì tất cả những cái nguồn thông tin mọi người tìm hiểu về sản phẩm, tư vấn về sản phẩm nó đều đi qua online hết, đi qua online trước, nhất là sản phẩm như nệm. Tại vì nó là một cái sản phẩm mà khi mà mình có nhu cầu thì mình mới mua. Nó không phải là như kiểu là sản phẩm fashion hay là son hay là ấy, mình kiểu theo, nó không phải tiêu dùng nhanh, đúng không? Theo tiêu dùng nhanh, đúng rồi. Nên không có ai ở tự nhiên là đi qua đường xong tự nhiên nghĩ là cần mua nệm, đúng không? Thì mọi người thường sẽ phải có research trước. Nên chính vì thế nên là cái kênh online là cái kênh đầu tiên mà khách hàng sẽ biết đến Runai. Sau đó thì sẽ vẫn tùy thuộc tuyếp khách hàng. Có những khách hàng thì với cái chính sách của Runai cũng như là cái brand của Runai đã xây dựng, hoặc là cái cách phương thức thanh toán mà khách hàng cảm thấy phù hợp, thì khách hàng sẽ mua online.
Vậy làm thế nào để Trang có thể hiển thị được những cái kết quả của mình khi mà khách hàng tìm kiếm về nệm, đúng không? Chắc chắn là đây cũng là một thị trường không kém cạnh tranh. Đúng rồi. Thì làm thế nào để người dùng hoặc là người mua tìm được Runai trong những kết quả tìm kiếm đầu tiên? Thì với các kênh online ấy, thì đó cũng là một cái cuộc chiến khá là khốc liệt đấy. Tuy nhiên thì mình phải nhận ra được là cái điểm yếu và điểm mạnh của mình là gì. Thực ra có những cái kênh ấy thì cái điểm yếu của mình nó quá rõ ràng, vì mình kiểu có thể là về mặt cái chi phí đầu tư cho quảng cáo ở cái kênh đấy nó quá cao so với mình, và nó có thể là cái hiệu quả nó chưa có cao lắm, thì mình sẽ phải cân đối giữa chi phí và hiệu quả của từng kênh, và mình sẽ phải xem là cái kênh nào hiện tại đang là mang đến cái nguồn hiệu quả cao nhất, return on advertising spending, thì Runai sẽ đầu tư vào cái kênh đấy nhiều hơn. Tuy nhiên vẫn sẽ phải maintain một cái chiến lược ở những cái kênh khác để mà mình không có bị mất đi được cái vị trí ở những cái kênh khác. Và mình đối với cả cái thời buổi online bây giờ ấy, thì thật ra mình không thể biết được là ngày mai các kênh online, các kênh này nó sẽ thay đổi như thế nào. Nên chính vì thế nên là kênh nào còn kênh nào mất, đúng không? Chính xác, nên là như kiểu cứ phải bỏ trứng vào nhiều giỏ đó. Awesome. Vậy thì với Trang thì cái lĩnh vực kinh doanh của mình thì cái khó khăn, thử thách lớn nhất trong lĩnh vực kinh doanh của Trang là gì? Thật em nghĩ là thử thách lớn nhất đối với không phải chỉ mỗi lĩnh vực kinh doanh của em mà với nhiều các công ty khác, đó là con người. Một câu chuyện mà mình hỏi ai cũng thấy nhắc đến điều này. Đúng rồi đấy. Thật ra thì đối với cả một công ty thì khi mà có được tìm được người cộng sự hoặc là nhân viên và để đồng hành được với cả công ty, đây em nói thật ra nó không phải là mình không tìm người giỏi nhất, mà mình sẽ tìm người phù hợp nhất với công ty ở thời điểm đấy, đi theo được cái vision của công ty, believe vào công ty và bản thân em, thì cái điều đấy là điều rất là quan trọng, và nó sẽ quyết định được cái sự thành công của công ty hay không. Nên con người vẫn là một cái yếu tố kiểu cực kỳ quan trọng, và nếu mà outline ra được là nếu mà một cái yếu tố quan trọng nhất thì đúng chính xác là con người đấy. Hoàn toàn đồng ý. Thực ra thì chị nghĩ là chị cũng đã trải qua một hành trình mà chị đã học được rằng là con người vẫn là yếu tố quan trọng nhất trong tất cả mọi thứ. Con người làm hết tất cả. Ban nãy Trang có nói tới năm 2020, một năm phát triển rất là mạnh mẽ về những cái chuỗi, mở rộng cái chuỗi store, những cửa hàng của mình, đúng không? Thì bên cạnh đấy thì chị cũng nghe một số con chim nó hót là năm 2020 cũng là năm mà em phát triển kinh doanh rất là mạnh mẽ, tăng trưởng doanh số 300%, và đây là phần mà rất là nhiều khán giả họ tò mò để họ biết là trời ơi bí quyết gì đây, làm thế nào để đến được cái kết quả đó. Thì Trang có thể chia sẻ với khán giả về những yếu tố hay những cái bí quyết giúp cho em tăng trưởng được kinh doanh một cách mạnh mẽ như vậy trong năm 2020 được không? Dạ, thì chính xác là đúng là Runai có một cái năm tăng trưởng khá là đột biến vào năm 2020. Cái sự tăng trưởng này nó không phải là cái sự tăng trưởng mà em ngờ đâu. Nó thực sự rất là bất ngờ đối với bản thân em. Vì khi mà bắt đầu năm 2020 ấy, thì sau Tết thì là bắt đầu mình có dịch Covid, và ở cái thời điểm đó là em hoàn toàn sẵn sàng, kiểu lại như là mình đã chuẩn bị cái tâm lý là như kiểu có thể là ngày mai sẽ không bán được một cái gì hết ấy. Đấy, rồi mình sẽ, vì chưa bao giờ trong cuộc đời mà xảy ra, trong cuộc đời của em mà đi qua cái dịch lớn như vậy, thì mình không biết là cái thị trường và mọi thứ nó sẽ react như thế nào. Đấy, tuy nhiên thì em không muốn nói là trong cái rủi có cái may, nhưng mà nó là một cái cơ hội, và em nghĩ là đối với cả mọi thứ thì cái cơ hội nó sẽ đến với từng người trong từng giai đoạn trong cuộc sống. Tuy nhiên thì cái cơ hội nó chỉ là cơ hội tốt nếu mà mình sẵn sàng cho cái cơ hội đấy. Tại vì có nhiều lúc mà có cái cơ hội đến nhưng mà mình không chuẩn bị, mình không sẵn sàng cho cơ hội đấy thì mình cũng sẽ vượt mất. Thì một trong những cái thứ mà may mắn đó là em nghĩ là Runai, cái chiến lược về mặt business của Runai ngay từ những ngày đầu là nó đã giúp để Runai
chuẩn bị sẵn sàng hơn cho năm như là năm 2020, khi mà mọi thứ phải đóng cửa và mình có thể thấy được cái shift trong cái việc, bởi vì mọi cửa hàng đều đóng cửa thì cái chuyển trong cái thói quen tiêu dùng của người mua ấy, thì nó sẽ dịch chuyển sang online. Đó, và nó sẽ favor những thương hiệu mà có cái chính sách dịch vụ hậu mãi tốt, và tạo được một cái niềm tin và cho thương hiệu. Đấy thì khách hàng sẽ luôn luôn ủng hộ. Thì đó là một trong những cái mà Ru9 đã xây dựng trước, đã chuẩn bị trước, với như là Ru9 là bên đầu tiên đưa ra được chính sách hậu mãi là 100 đêm ngủ thử. Khách hàng có thể trả lại nếu mà khách hàng cảm thấy là cái nệm nó không phù hợp. Đó thì với cái chính sách đấy thì trong năm 2019, 18, 19 thì là Ru9 cũng đã xây dựng được một cái niềm tin là cái chính sách đấy là chính sách có thật. Tức là chính sách này là Trang xây dựng từ 2018. Dạ vâng, ngay từ ngày đầu tiên luôn. Đó, ngay từ những ngày đầu tiên luôn. Và nhiều khách hàng cũng sẽ nghĩ là đấy là một cái này là một cái chương trình khuyến mại để kiểu cho có nhiều khách mua hơn thôi, nhưng mà không, bọn em luôn luôn sẽ phải khẳng định lại với khách hàng đây không phải chương trình, đây là cái chính sách. Post lại đây một chút cho chị hỏi là tại vì cái chính sách này nghe thì có thể là sẽ có rủi ro đúng không? Thế làm thế nào là em chuẩn bị cho những cái rủi ro mà có thể xảy ra nếu mà mình ban hành chính sách này rộng rãi? Thực ra chính sách này 100 đêm ngủ thử của Ru9 là áp dụng với cả tất cả mọi người và tất cả tỉnh thành luôn. Cái mà em nghĩ là thật ra này, khi mà mình nhìn, nếu mà mình lúc đầu mình nhìn vào ấy, khi mà em bắt đầu ấy, ai cũng nghĩ đấy là rủi ro. Kể cả khi mà lên Shark Tank thì đó là cái điều mà mọi người concern nhất, mọi người quan tâm nhất là cái này sẽ rất là rủi ro. Vì nếu mà có 100 người mua, 100 người trả thì như thế nào, đúng không? Thì đối với em thì em lại thấy nó là một cái một cái test đối với cả doanh nghiệp. Tại vì nếu mà 100 người thử và 100 người trả lại ấy, thì nghĩa là cái sản phẩm nó fail rồi, đúng không? Thì mình không có gì phải bàn cãi cả. Vậy là như thế thì mình test được luôn là sản phẩm này không phù hợp với thị trường này, mình không làm nữa, đúng không? Thì rõ ràng và cái cách test đấy lại là cách test phản hồi cực kỳ nhanh. Như thế thật ra mình sẽ save được cái cost, đúng không? Ngoài ngược lại ra thì có cái chính sách đấy, thì bản thân khi mà có chính sách đấy và mình kiểu như là mình tôn trọng cái chính sách đấy, mình sẽ mình không có làm ăn chộp giật đấy, mình tôn trọng cái chính sách. 100 ngày mà không phải là 7 ngày hay 30 ngày? Đối với cả tâm lý, nếu mà nghĩ mà đối với cả tâm lý một người tiêu dùng thì thật ra 7 ngày hay 30 ngày thì mình sẽ tạo một cái áp lực cho khách hàng để ra một cái quyết định, đúng không? Khi mà chị ra cái quyết định trong cái lúc mà áp lực ấy, chị sẽ luôn nói không. Mình sẽ luôn risk averse, mình sẽ luôn tránh cái rủi ro và có thể là mình sẽ trả lại. Đó, nên là khi mà về mặt tâm lý với khách hàng ấy, tâm lý con người thôi, nếu mà chị bị đưa vào một cái khung mà phải bắt chị quyết định thì chị sẽ quyết định không vào favor của người hỏi. Đó, nên là đối với cả cái chính sách 100 đêm ngủ thử thì là mình sẽ tạo ra được cho khách hàng cái cảm giác thoải mái. Thoải mái hoàn toàn không có một chút rủi ro nào, hoàn toàn không có chút rủi ro. Họ sẽ thoải mái và an tâm, họ nằm thử, họ lăn thử, họ ngủ thử như thế nào cũng được. Và vậy như thế thì đến khi mà họ ra được quyết định thì họ cảm thấy rất là chắc chắn về quyết định đấy của mình. Vậy cho Ruby tò mò một chút này, thời gian đầu khi mà Trang ra chính sách này thì cái phần trăm mà họ đổi trả là khoảng bao nhiêu phần trăm khách hàng, và bây giờ thì là bao nhiêu? Phần trăm đổi trả từ lúc đầu của Ru9 thì nó đã ít hơn cái mức mà em tức là kỳ vọng. Tức là kỳ vọng đấy. Tại vì mình nhìn vào những cái chính sách này thì nó có thể là rất là mới Việt Nam, nhưng mà nó không hề mới ở Mỹ. Đấy thì nếu mình dựa trên cái con số mà em kỳ vọng thì em sẽ dựa trên cái mức trung bình ở cái thị trường như ở bên Mỹ, thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 9 đến 10% ở bên Mỹ cho cái ngành retail mà về mặt nội thất hay là nệm đấy. Nhưng mà ở Việt Nam ấy thì từ những ngày đầu thì của Ru9 là dưới 5%. Dưới 5% thì cái đấy em nghĩ là như kiểu là một cái con số từ lúc đầu là em cũng đã khá là ngạc nhiên và cũng rất là mừng. Vì cái sản phẩm mình làm đến đâu đó nó cũng làm hài lòng được đến 95% khách hàng. Tuy nhiên đến bây giờ thì nhờ cái chính sách 100 đêm ngủ thử đấy, em nói thật là được nhiều hơn là mất. Tại vì một khi khách hàng đã tin tưởng, mình làm rất là bài bản và kiểu khách trả lại nệm thì mình cũng take care, mình chăm sóc khách hàng như là khách mua nệm vậy, không có khác gì cả. Và mình hoàn lại tiền 100% cho khách, và khách rất là an tâm. Thì khi đó thì kể cả những khách khi mà họ trả lại,
họ sẽ chia sẻ những cái thông tin cực kỳ quý báu và rất là chân thật, là tại sao cái nệm đấy nó không phù hợp với họ. Mình có thể hỏi họ, mình có thể phỏng vấn họ, và họ sẵn sàng họ chia sẻ những cái insight về cái trải nghiệm của họ với các sản phẩm của mình và tại sao họ thấy không phù hợp. Thì nhờ những cái insight đấy nên là Rune9, team R&D của Rune9 sẽ liên tục có thể được cải tiến được cái sản phẩm. Và đến bây giờ là tỷ lệ trả của sản phẩm của Rune9 là dưới 2%. Wow, chúc mừng Trang. Đấy là một tỷ lệ rất là gọi là đáng ngưỡng mộ. Thế quay trở lại câu chuyện mà Trang có hẳn một đội làm R&D đúng không, làm sản phẩm, thì ngày hôm nay chắc là sản phẩm của Trang rất là thành công, được khán giả đón nhận, được người dùng đón nhận, khách hàng đón nhận. Thế mình muốn quay trở lại những cái ngày đầu tiên, tại vì thực ra là một startup á, thì những ngày đầu tiên là những ngày thường là khó nhất đúng không? Thì ngày đầu tiên thì Trang đã phát triển cái sản phẩm của mình như thế nào ở cái giai đoạn MVP, một cái sản phẩm đơn giản trong thời gian ban đầu, và Trang đã làm gì để tạo ra một cái sản phẩm MVP? Cái sản phẩm MVP nó sẽ là cái sản phẩm quan trọng nhất ở cái bước bắt đầu của tất cả các công ty, em nghĩ thế. Thì đối với cả một người lúc thời gian đó là em vẫn đi làm toàn thời gian ở một công ty quảng cáo đó, và cái thời gian đấy thì thế nào, em khi mà để làm Rune9 em thực sự là không có cái sự bốc đồng trong đấy, mà thật sự là rất từng bước đi từng bước và làm từng bước. Và khi mà làm cái sản phẩm MVP thì là việc đầu tiên là như kiểu bọn em sẽ nghiên cứu về mặt chất liệu, tức là mình sẽ dùng cái chất liệu gì nó phù hợp cho sản phẩm nệm. Lúc đấy là cái sản phẩm đầu tiên mà bọn em để ý tới, bọn em quyết định làm. Thì lúc đó thì mới nghĩ đến cái chất liệu là như là foam. Thì đến lúc đấy thì mình thấy là chất liệu foam là khá là phổ biến ở bên nước ngoài, nó cũng là một cái chất liệu khá là tiên tiến đó, nhưng mà ở Việt Nam chưa có được phổ biến rộng rãi. Thì khi mà bắt tay vào làm với foam ấy thì bọn em sau 4-5 tháng thì bọn em ra được 7 mẫu foam khác nhau, 7 mẫu nệm foam khác nhau. Nó sẽ khác nhau về mặt loại foam này, về cấu trúc của nệm này, 2 lớp, 3 lớp, rồi độ dày các thứ. Thì với 7 cái mẫu foam đấy, nệm foam đấy thì bọn em đi tới 7 hộ gia đình khác nhau. Đó, tức bọn em chọn 7 hộ gia đình khác nhau, thì chủ yếu lúc đấy là người thân bạn bè hoặc là người thân của bạn bè đấy. Nhưng mà chọn theo cái chỉ tiêu. Chọn theo chỉ tiêu nghĩa là hộ gia đình sống một mình này, sống hộ gia đình mà có vợ chồng này, hay là ngủ với em bé này, hoặc là hộ gia đình mà có người lớn tuổi và đã có bệnh về cột sống. Tức là 7 hộ gia đình khác nhau. Đấy, quay trở lại cũng giống như chuyện Trang bạn nói với nãy, cho trứng với nhiều giỏ khác nhau đúng không? Đấy rồi. Thì 7 hộ gia đình khác nhau thì là bọn em cứ mỗi 7 đến 10 ngày là cho họ nằm một loại nệm. Và đến hết cái giai đoạn mà họ trải nghiệm cái nệm đấy thì bọn em đến và bọn em có một cái questionnaire, một cái bảng câu hỏi để hỏi về cái trải nghiệm, để xem được cái validate được cái trải nghiệm của họ qua 7 đến 10 ngày vừa qua. Và sau cái quá trình đấy thì bọn em lại đổi nệm, tức là bọn em đổi cái nệm từ nhà khác sang nhà này. Đó, thì nó đi quay vòng như vậy. Thì mất khoảng thời gian một vài tháng thì là bọn em tìm ra được một cái mẫu nệm mà, tức là trong 7 mẫu nệm mình tìm ra một mẫu nệm, mẫu nệm mà được kiểu vote cao nhất. Đấy, xong rồi từ cái mẫu nệm đấy thì cũng sẽ có những cái feedback của khách hàng của các hộ gia đình ấy, thì để mà cải tiến hơn và cuối cùng là ra được cái sản phẩm coi như là final MVP để đưa ra thị trường. Và từ cái lúc mà ra final MVP tới bây giờ thì mình đã iterate, tức là mình đã thay đổi sản phẩm hoặc là làm mới sản phẩm bao nhiêu lần rồi? Không đếm hết. Là về nếu mà những cái gọi như là thay đổi lớn ấy thì iteration đó. Đúng rồi. Iteration, những cái thay đổi lớn về sản phẩm thì khoảng 3 lần, còn nhỏ thì nhiều lắm, rất là nhiều. Từ những cái như kiểu thay đổi phép mua tia, rồi thay đổi vải, rồi thay đổi kiểu cách may, thì nó cũng nhiều những cái chi tiết. Vâng. Và ban nãy khi mà mình có trao đổi bên ngoài trước khi mình gặp buổi này với Trang, thì Trang có nói tới là ở thị trường Việt Nam á, có rất nhiều những insights về người dùng hay là khách hàng về nệm, và những cái chia sẻ vô cùng thú vị. Thì Trang có thể chia sẻ lại cho mọi người cùng nghe được không? Dạ, khi mà bắt tay vào làm Rune9 này thì em cũng thấy được có rất là nhiều những cái insight mà em nghĩ là nó chỉ là độc nhất vô nhị ở Việt Nam thôi. Đấy,
ví dụ như là như kiểu là một trong những cái lúc đầu cái sản phẩm Runai ban đầu ấy thì cái vỏ nệm và cái bọc nệm cạnh nệm thì nó được may coi như là liền với nhau, rất là trơn tru, nhìn sản phẩm rất là đẹp. Tuy nhiên sau một thời gian mình chạy, bọn em bán sản phẩm đến ra thị trường thì bọn em nhận được rất là nhiều feedback, và thật sự là từ những bà mẹ trẻ mà khi mà đang trong cái thời gian mà vừa mới sinh em bé và nuôi con bằng sữa mẹ đấy, thì các bà ở Việt Nam đó là giường và phòng ngủ thật ra để dùng cho rất là nhiều mục đích khác nhau. Đó, ở bên nước ngoài thì mình biết là những kiểu phòng ngủ nó rất là riêng tư, và thường thì mọi người sẽ chỉ vào đấy để nghỉ ngơi, có thể nằm đọc sách và đi ngủ thôi. Đấy, nhưng mà ở Việt Nam là nào là ăn uống này, rồi xem tivi này, rồi cho con bú này, nó làm tất cả mọi thứ trên giường. Thì một trong những cái insight đó là các bà mẹ khi mà sử dụng nệm Runai lúc ban đầu thì hay cho con bú thì lúc mà cho con bú thì hay ngồi đầu giường. Đó, thì khi mà ngồi mép giường như vậy mà cái vỏ nệm nó được trơn tru như thế thì nó rất là trơn. Đấy, nó sẽ, các bà mẹ sẽ cảm giác là nó hơi trơn, nó ngồi không được vững. Thì sau khi mà collect được một đa số rất là nhiều những cái feedback như vậy, thì bọn em có ra quyết định bọn em sẽ phải thay đổi cái cách may cái vỏ nệm. Nó chỉ là một cái iteration rất nhỏ thôi. Đó là như kiểu là bọn em sẽ may cái viền nệm dày hơn để nó có thể cái viền nệm này nó cố định được cái nệm ở trên, thì làm khi mà bà mẹ ngồi mà cho con bú ở mép giường ấy thì sẽ không có bị trượt xuống nữa. Thì đó là một trong những cái iteration mà bọn em có thay đổi. Đấy. Rồi ví dụ như là những cái insight khác, đó là có nhiều nhà, nhất là ở miền Bắc thì rất là mê tín. Nhiều khi là phải cho nệm đúng giờ đúng ngày cơ. Đấy, okay. Nên là, và nhất là những cái dịp mà gần cuối năm như kiểu là chuyển nhà hay là cưới ấy, thì có những nhà họ rất là mê tín và nó phải đặt theo đúng giờ đúng ngày để thì mới được cho nệm vào cửa nhà. Đấy. Trang có nói tới việc mà cái trải nghiệm ở trên nệm nó không phải trải nghiệm mà chỉ dành cho giấc ngủ, mà nó là trải nghiệm của rất nhiều những công việc khác hay những hoạt động khác, đúng không? Thì có một khán giả tò mò của Vietcetera có đặt một câu hỏi là có một cái hoạt động mà ai cũng biết là cái gì đấy mà nó vẫn diễn ra trên nệm, thì không biết là Trang có dành thời gian nghiên cứu để tối ưu cái trải nghiệm đó cho khách hàng của mình hay không? Cái câu hỏi này thật ra là em sẽ cũng không phải là lần đầu tiên được hỏi. Đấy, với cái sản phẩm của Runai ấy, thì khi mà làm bằng em nghĩ là sản phẩm Runai thì việc đầu tiên là tối ưu cho giấc ngủ. Đó, thì bởi vì cái niềm tin của Runai là một khi mà đã có một cái giấc ngủ tốt và mình cảm thấy well rested, mình nghỉ ngơi, có một cái nghỉ ngơi rất là tốt ấy, thì mọi công việc khác, bất kể nó là công việc gì mà cần phải kiểu hoạt động về mặt năng lượng ấy, thì nó sẽ tốt hơn nếu mà mình có một cái giấc ngủ ngon trước đấy rồi. Đấy, trước đấy sau đấy sau đấy đấy. Tuy nhiên thì là đúng, có một trong những cái đó là sản phẩm nệm foam, nhất là chất liệu foam của Runai, thì điểm đặc biệt của nó là nó sẽ nâng đỡ cơ thể theo cái đường cong của cơ thể, và cũng vì thế thì nó sẽ nâng đỡ theo cái chuyển động của mình. Đấy, thì một trong những cái thì có thể là sẽ làm cho các người tiêu dùng ở Việt Nam sẽ cảm thấy lạ. Tôi nghĩ là khó khăn, không phải khó khăn nhưng mà nó sẽ cảm thấy lạ hơn để làm chuyện mà ai cũng biết nếu ở trên một cái nệm mà nó sẽ nâng đỡ theo cái chuyển động của mình. Nghe có vẻ là rất tối ưu rồi, đúng không? Thì nó cũng tức là nó là một cái, nó có thể là một cái thử thách, nhưng mà nó cũng là một cái thử thách khá là thú vị. Đấy, hay quá. Sự tò mò đã được cởi mở. Thực ra này cũng có rất là nhiều khán giả quan tâm tới câu chuyện của Runai cho việc gọi vốn. Tại vì là trong những thông tin gần đây mà báo chí có biết về Runai thì Trang cũng có cởi mở là Trang đã từng thất bại gọi vốn nhiều lần, gồm cả từ gia đình lẫn từ Shark Tank, đúng không? Thì trong những cái thất bại đó thì Trang vẫn nói tới nó một cách rất là tích cực, là đấy thực ra là một cái sự may mắn. Thì Trang có thể kể thêm hay giải thích thêm tại sao Trang nghĩ đó là một sự may mắn hay không? Bản thân em nghĩ là cái sự từ chối ấy, thì nó là một cái sự cũng là may mắn đấy, tại vì là mình có một cái niềm động lực hơn. Đó, thật ra thì cái mà mình cần nhất đó là cái sự tin tưởng của bản thân mình đối với cả cái con đường mà mình chọn, đối với cả cái passion mà mình lựa chọn. Thì
khi mà bị từ chối thì không có nghĩa là như kiểu là mình sẽ thất bại hoặc là mình dừng chân tại đấy, mà em nghĩ là thất bại hay không thì nó sẽ luôn luôn là do người tiêu dùng quyết định. Và chính vì thế như em nói là ngay lúc đầu ấy, nếu mà có 100 người mua mà 100 người trả lại thì nghĩa là em thất bại. Nhưng mà em sẽ biết được cái điều đấy rất là nhanh. Đấy thì tại sao em cảm thấy là nếu mà em là một người trẻ và cũng có thu nhập và còn có nhu cầu để trải nghiệm một cái sản phẩm tốt hơn mà không tìm thấy, thì em nghĩ là có rất là nhiều bạn ở Việt Nam như em cũng sẽ có cái vấn đề đấy. Nên là kể cả không được đầu tư đi chăng nữa thì em cũng sẽ thử, và khi mà thử thì lúc đấy thì mình biết được là mình có thất bại hay thành công. Vâng, thế nên là đối với em thì cái việc mà gọi vốn thành công hay không thì nó lúc đó ở thời điểm đấy thì tất nhiên là mình cũng sẽ buồn, vì cảm thấy là luôn luôn bị reject ấy. Bị reject thì mình cũng sẽ cảm thấy buồn, nhưng mà nó không phải thôi, đúng không? Đúng rồi, nhưng mà nó không phải là một cái mà làm cho mình kiểu bị break down hoàn toàn. Thế có một câu hỏi từ Trung Hoàng, là partner ở Vina Capital, muốn hỏi Trang là liệu Trang có kế hoạch gọi vốn trong tương lai hay không, và nếu có thì sẽ muốn hướng tới một đối tượng đầu tư như thế nào? Trong năm 2021 thì Runine có rất là nhiều kế hoạch, có khá là nhiều kế hoạch về mặt expansion đó, từ việc nghiên cứu sản phẩm mới đến về mặt thị trường, đến các reach out những cái đối tượng tiềm năng mới cho Runine. Chính vì thế nên thật ra là cái kế hoạch gọi vốn của Runine trong 2021 là có, vẫn đang được mài dũa để xem được chính xác là có những cái phần nào, những cái growth plan nào của Runine mà Runine có thể tự làm được, những growth plan nào mà Runine sẽ cần sự hỗ trợ từ bên ngoài, thì Runine sẽ đi pitch để mà kêu gọi vốn ở bên ngoài cho những cái phần đấy. Đối với cả đối tượng đầu tư, đối tượng mà Runine muốn hướng tới để hợp tác đầu tư ấy, thì em nghĩ là Runine là startup nhưng mà cũng có một cái phần khá là đặc biệt, tại vì bọn em làm về mặt retail, gọi là retail tech nhiều hơn là tech đấy. Chính vì thế nên là đối tượng mà đầu tư, các đối tượng đầu tư của bọn em thì em không có nhắm tới ví dụ như là nó phải là VC, nó phải là angel investor hay là PE đâu, mà nó cũng chỉ là các tên gọi khác nhau cho gọi như là một cái financing option thôi. Financing option cũng như là investor. Thì Runine luôn hướng tới ngoài cái việc tiền ra, finance ra, thì Runine luôn hướng tới để tìm được ra investor mà có thể đồng hành được với cả Runine, có thể add in được những cái giá trị khác cho một startup như Runine, thay vì chỉ mỗi là finance. Tại vì với cái growth của Runine thì Runine có thể gọi như là làm đâu sau đó là cũng có thể an tâm về mặt finance, tự như là có cơm qua ngày ấy, là Runine cũng đã có sống đúng không? Nhưng đúng mà rồi, có thêm nữa thì sẽ phát triển nhanh hơn đúng không? Đấy, có thêm thì phát triển nhanh hơn, nhưng mà để mà kiểu có cơm qua ngày thì Runine có thể ăn rồi, okay. Ăn qua ngày được rồi. Nhưng mà đấy, chính vì thế nên là đối tượng để mà Runine muốn tìm đến các bên đầu tư thì sẽ mua là về có những cái giá trị mà họ có thể mang lại về mặt là có thể investment experience hay là operational experience đó, và những cái gì mà có thể mang lại cái giá trị cho công ty ngay lập tức hoặc là in long term. Điều đó hoàn toàn rất là make sense. Và bây giờ quay trở lại một câu chuyện cá nhân của Trang một chút, đó là khi mà hành trình của Trang là founder cũng được 5 năm rồi đúng không? Đâu, founder bọn em bắt đầu từ năm 2018. Xin lỗi, bên là 3 năm. Hành trình của Trang đã được 3 năm rồi. Thì trong 3 năm vừa qua thực sự là cũng rất là ngạc nhiên cái sự tăng trưởng và sự phát triển của Runine. Vậy thì trong cái hành trình đấy là một founder thì Trang nghĩ là mình đã phải đánh đổi cái gì? Ban nãy Trang nói là mình không có work-life balance đúng không? Thì cái mà mình đã đánh đổi cái trong phần life, trong một phần nào đó để có được cái work nó better, nó có hiệu quả thì là gì?
Cái phần đánh đổi của em thì khi lúc nãy đúng là em nói là work-life balance thì nó không có, nhưng mà nó không có theo cái ý nghĩa của đại đa số thôi. Đối với em thì nó vẫn là work-life balance. Đấy, bởi vì cái công việc ở Rune9, đúng rồi, cái công việc ở Rune9 đối với em nó là một cái non-stop cuộc sống, đúng không? Work đã trở thành cuộc sống của Trang. Chính xác. Và em cảm thấy em luôn luôn cảm thấy vui khi mà làm việc, khi mà nghĩ đến cái mới, kể cả khi mà em đi chơi hay là đi nghỉ, em có nhìn thấy bất kỳ một cái gì hay, em đều sẽ ghi lại một cái idea đấy cho Rune9 và nhìn thấy cái idea đấy thì sẽ xem là làm thế nào để adapt lại được cho Rune9. Đấy. Thì cái đó đúng là một phần gọi là đánh đổi đi. Một phần khác thì em nghĩ là về việc đánh đổi thì nó cũng có thể là có ít thời gian để ngủ hơn. Đấy, chứ đấy nó hơi là paradox một tí. Nó thật sự là đúng là paradox khi mà làm một công ty giấc ngủ mà luôn bảo mọi người là mọi người phải ngủ đủ, phải ngủ ngon này kia. Nhưng đó cũng là một cái thì có thể là về mặt thời gian thì ít ngủ hơn, nhưng mà với cái số thời gian mà có để ngủ hay là để nghỉ thì là em cũng luôn luôn tìm cách để có thể tối ưu nó. Có thể là trong những cái thời gian đấy là mình sẽ hoàn toàn quên, có thể bỏ ra được về mặt công việc. Đó, nó giống như là đi thiền vậy đó. Khi mà mình đã đi thiền rồi thì mình sẽ quên hết về mọi thứ. Thì em học được một cái skill đấy là khi mà nếu mà quyết định đó là đi nghỉ thì nó sẽ là đi nghỉ và hoàn toàn không nghĩ đến công việc. Yeah. Vậy cho hỏi nhỏ Trang một chút xíu nữa là với những cái thử thách về mental health dành cho những người mà làm lãnh đạo hay làm CEO, làm founder thì cũng khá là được nhắc tới nhiều trong thời gian gần đây. Thì không biết Trang có thử thách nào trong đó, giả sử như mình cảm giác cô đơn này, hoặc là cảm thấy anxiety, lúc nào cũng lo lắng bồn chồn này, hoặc là stress này. Trang có những cái cảm giác như vậy bao giờ không? Có đấy, lúc nãy chị vừa mới hỏi về chuyện kiểu gọi là làm chuyện ấy kiểu trên giường là em cũng kiểu tự nhiên một chút kiểu anxiety, không biết phải trả lời sao. Nhưng mà nói chung thì chắc chắn khi mà em nghĩ là một cái con đường khi mà làm founder và làm kiểu solo manager ấy, để quản lý một công ty mới và rất là trẻ ấy, thì nó có những cái sự cô đơn, founder loneliness là chắc chắn là có, và cái đấy cực kỳ sợ hãi. Thật ra là thế. Năm 2019 thì em trải qua một năm mà em nghĩ là nó là khó khăn nhất đối với em. Có rất là nhiều những cái challenge. Khi đó thì bạn co-founder của em depart và cũng không có làm ở công ty nữa. Nên là chính vì thế thì em có một cái sự sợ hãi. Đấy, mình cảm thấy rất là sợ hãi vì mình chưa bao giờ làm sếp bao giờ cả, mình chưa bao giờ tự làm tất cả mọi thứ thì không biết là khi mà mình cái quyết định mà mình đưa ra ấy, tại vì mình cảm thấy là cái trách nhiệm nó chỉ có ở trên vai mình thôi. Ngày xưa thì có người đồng hành chia sẻ bớt đó, tức là mặc dù mình sẽ cảm thấy về mặt kiểu dạng như là psychological support, cái hỗ trợ về mặt tinh thần ấy, thì đây khi mà mình làm mình còn một mình thì mình sẽ cảm thấy rất là cô độc và cảm thấy rất là khó để đưa ra những cái quyết định đấy. Luôn luôn lo sợ là cái kết quả của cái quyết định đấy của mình nó sẽ là như thế nào. Thì để mà gọi là có một cái là khi mà để mà em gọi như là get over cái việc đấy ấy, là em sẽ luôn xỏ giày vào đi chạy. Thật sự. Và cái điều đấy cái việc đấy nó giúp em rất là nhiều. Nghe thì có vẻ là ôi sao kiểu đang mệt xong lại còn kiểu hành xác đi chạy nữa chẳng hạn, nhưng mà đối với em thì đi chạy nó là một cái giống như một cái cách thiền vậy đó. Khi mà em đi chạy thì em tiêu tốn cái năng lượng, nhưng mà mình cũng bỏ ra được khỏi đầu những cái suy nghĩ tiêu cực đó. Và nhất là khi mà mình đi tập hay là đi chạy, mình kiểu be more active ấy, thì nó sẽ tạo ra được cái hormone hạnh phúc, endorphins. Thì mình cũng sẽ thứ nhất là mình dễ đi vào giấc ngủ hơn, thứ hai là mình cũng sẽ mình sẽ cảm thấy vui hơn, positive hơn. Thì cái điều đấy em nói thật là nó rất là help. Và một trong những cái câu mà em rất là thích đó là như kiểu đối với cả energy ấy, là năng lượng ấy, the energy is the more you give, the more you receive. Đó, khi mà chị tiêu năng lượng
chị tiêu tốn năng lượng thì chị sẽ càng nhận được nhiều năng lượng hơn. Đó. Thì đó nó sẽ đúng với cả việc đi chạy hoặc là be active đối với em. Tuyệt vời, cảm ơn Trang. Chắc là đây cũng là một bài học mà chị sẽ ứng dụng cho chính bản thân mình để đôi khi mình giải tỏa stress trong công việc. Buổi nói chuyện ngày hôm nay thực sự là có vẻ như là khá là dài rồi, nhưng mà thực ra chị còn 100.000 câu hỏi nữa muốn hỏi em. Tuy nhiên chúng ta sẽ tạm thời kết thúc buổi nói chuyện ở đây, và chắc chắn là khán giả của Vietcetera sẽ mong muốn đặt cho em thêm câu hỏi, thì hy vọng chúng ta sẽ có cơ hội được gặp lại. Chúc mừng Runai với những thành công trong chỉ 3 năm đầu thôi, những thành công rất là lớn trên hành trình của mình, và mong rằng Trang sẽ tiếp tục luôn luôn đầy năng lượng để phát triển cái tầm nhìn của mình, tạo ra một cái hệ sinh thái về giấc ngủ. Thực sự chắc là chị sẽ là khách hàng trung thành của em kể từ giờ ngày hôm nay trở đi. Em cũng mong vậy. Cảm ơn Trang đã dành thời gian. Cảm ơn chị. Cảm ơn Vietcetera. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn GeoHealth Việt Nam, nhà tài trợ và đơn vị hợp tác sản xuất cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong số những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. GeoHealth nổi tiếng với dịch vụ khám chữa bệnh tại nhà cùng đội ngũ y bác sĩ chuyên nghiệp và phổ biến với mô hình phòng khám thông minh mới có trụ sở tại Mplaza Sài Gòn. Nếu bạn quan tâm tới lĩnh vực công nghệ và chăm sóc sức khỏe thì GeoHealth chính là một trong những địa chỉ phòng khám đáng tin cậy nhất.